có một thảm họa kinh hoàng đến mức lịch sử gần như muốn quên đi. Chỉ trong vài phút, hơn 5.000 người đã rơi xuống tử thần ngay khi họ đang tuyệt vọng bỏ chạy khỏi quân đội Napoleon. Một cây cầu, nơi tưởng chừng là con đường sống, lại trở thành chiếc bẫy tử thần lớn nhất Tây Ban Nha đầu thế kỷ 19. Trước khi vào nội dung ngày hôm nay, nếu bạn thấy những câu chuyện lịch sử đen tối này thú vị, hãy like, share và đăng ký kênh Góc Khuất Bóng Tối để ủng hộ chúng mình. Xin cảm ơn bạn rất nhiều. Năm 1809, bán đảo Iberia đang ở trong giai đoạn tăm tối nhất của chiến tranh bán đảo, khi quân đội Napoleon tràn vào Tây Ban Nha, chiếm đóng các thành phố, đốt phá làng mạc và truy sát mọi lực lượng chống đối. Giữa cơn hỗn loạn ấy, hàng chục ngàn dân thường từ khắp các vùng lân cận phải bỏ lại nhà cửa, tài sản, tất cả những gì họ có chỉ để chạy trốn cái bóng đen khủng khiếp của đạo quân Pháp. Và trong lúc hỗn loạn, họ chỉ còn một con đường duy nhất để thoát mạng: cây cầu Puente de Alcántara, bắc qua con sông Tagus. Một cây cầu cổ hẹp nhưng lại là lối thoát duy nhất. Khi mặt trời lặn, tiếng đại bác từ phía xa dường như càng lúc càng gần. Tiếng vó ngựa, tiếng la hét, tiếng người khóc, tất cả hòa vào nhau như báo hiệu một điều gì đó kinh hoàng sắp xảy ra. Dòng người chạy loạn càng lúc càng đông, chen lấn, dẫm đạp lên nhau để giành lấy hy vọng sống sót mỏng manh ở phía bên kia cây cầu. Nhưng không ai biết rằng chính cây cầu ấy sẽ trở thành cạm bẫy tử thần. Ngày hôm đó, hàng ngàn người dân, đàn ông, phụ nữ, trẻ nhỏ chen chúc nhau trên con đường dẫn đến cầu. Tiếng gào thét, tiếng trẻ con khóc, tiếng người già cầu nguyện vang lên hỗn loạn giữa khói lửa chiến tranh. Đằng sau họ, quân Napoleon đang tiến đến. Tiếng vó ngựa, tiếng súng vang trời càng khiến đám đông hoảng loạn. Không ai còn giữ được bình tĩnh. Họ xô đẩy nhau, dẫm đạp nhau, tất cả chỉ để qua được cây cầu hẹp phía trước. Cây cầu El Manza khi ấy đã rất cũ. Nó được xây từ thế kỷ trước, vốn chỉ để phục vụ việc đi lại bình thường, chứ không bao giờ được thiết kế để chống chịu sức nặng của hàng ngàn con người chạy trốn cùng lúc. Nhưng trong buổi sáng định mệnh đó, 5.000 sinh mạng đang đặt cược tất cả vào một công trình không còn khả năng chịu đựng. Và rồi, từng tiếng rạn nứt đầu tiên vang lên như tiếng xương người gãy trong tuyệt vọng. Bên dưới bóng tối của buổi chiều định mệnh năm 1809, chiếc cầu Tây Ban Nha, vốn đã oằn mình chịu đựng suốt hàng thế kỷ, bắt đầu phát ra những âm thanh mà nhiều nhân chứng mô tả là tiếng kêu than của một con thú khổng lồ sắp chết. Những người lính ở đầu cầu nghe thấy những tiếng rắc, rác, cục, cục, cục. Mỗi tiếng vang dội như đang vọng lên từ sâu trong ruột gỗ, từ những thanh rầm đã bị vắt kiệt sức. Nhưng không ai dám nghĩ hoặc chấp nhận rằng cây cầu có thể sập. Không phải lúc này. Không phải khi hàng ngàn người đang đặt cả mạng sống lên nó. Dòng người vẫn lao đến, từng lớp chồng lên nhau, dẫm đạp lên nhau. Tiếng hét của những người phía sau át đi tiếng cảnh báo của binh lính phía trước. Một vài người cố ngoảnh lại, họ nghe thấy tiếng nước sông Tagus cuộn lên dữ dội dưới làn sương. Nhưng phía sau họ là quân Pháp, là cái chết. Họ buộc phải bước tiếp. Và chính trong khoảnh khắc ấy, khi cầu đạt đến giới hạn cuối cùng, khi từng thanh gỗ bị ép cong đến mức biến dạng, một tiếng nước xé toạc màn đêm. Tiếng nổ ấy lớn đến mức những con ngựa hoảng loạn dựng đứng. Quân sĩ ngoái đầu lại như bị tát vào tai. Và những người đang ở giữa cầu cảm thấy mặt đất dưới chân nhẹ đi, rồi sụp xuống như họ vừa bước hụt vào khoảng không. Chỉ trong một giây, họ hiểu chuyện gì xảy ra. Nhưng không một ai kịp làm gì. Cây cầu đã bị bẻ gãy. Và nơi từng là lối thoát duy nhất giờ biến thành miệng tử thần khổng lồ. Những người dân, binh lính và cả trẻ nhỏ chen chúc trên mặt cầu vốn đã xuống cấp từ nhiều năm trước. Mỗi bước chân dồn xuống đều khiến cây cầu rung lên bần bật. Nhưng phía sau họ, quân Napoleon đang ập đến như một cơn bão thép, khiến không ai dám dừng lại dù chỉ một giây. Tiếng la hét, tiếng ngựa hít, tiếng người gọi nhau trong hoảng loạn hòa vào tiếng đại bác từ xa vọng lại, tất cả tạo thành một bản hòa âm hỗn loạn của sự sợ hãi tột độ. Người ta chỉ biết chạy bằng tất cả sức lực còn lại. Và rồi, giữa khoảnh khắc hỗn loạn ấy, một âm thanh khủng khiếp vang lên. Rắc, một tiếng rạn nứt khô khốc vang vọng trên mặt nước, lớn đến mức khiến những người chạy phía trước cũng phải ngoái đầu lại. Những tấm ván gỗ bắt đầu cong lên, các trụ đá rung bần bật như sắp bị kéo khỏi nền đất. Trong vài giây ngắn ngủi, cả đoàn người nhận ra điều kinh hoàng. Cây cầu không thể chịu nổi thêm một bước chân nào nữa. Nhưng đã quá muộn. Những tiếng nứt vỡ liên tiếp vang lên, như thể toàn bộ công trình đang thét lên trước khi sụp đổ. Rồi, tất cả đột ngột chìm vào im lặng trong một phần của giây. Một sự im lặng lạnh sống lưng. Và ngay sau đó địa ngục mở ra. Dòng người chen lấn nhau trên cây cầu Puente de San Isidro cứ thế tăng lên từng giây. Không ai còn suy nghĩ được gì nữa, chỉ có nỗi sợ bị quân Pháp bắt thúc họ chạy. Trẻ con khóc thét, phụ nữ bị xô ngã, ngựa hí vang vì hoảng loạn. Tất cả hòa thành một luồng hỗn loạn khổng lồ.
Chỉ cần một tiếng động nhỏ, một cú va chạm cũng có thể khiến cả cây cầu rung lên. Rồi điều đó đã xảy ra. Một tiếng nứt rất nhỏ. Không ai nghe được, nhưng mặt cầu thì đã bắt đầu cong xuống. Những thanh gỗ chịu lực vốn đã yếu sẵn sau nhiều năm, gãy răng rắc từng cái một. Nhưng trong tiếng la hét và tiếng chân dồn dập chẳng ai nhận ra. Chỉ đến khi toàn bộ cây cầu đột ngột lún xuống, hàng ngàn người mới cùng lúc la lên: cầu sập rồi. Nhưng đã quá muộn. Toàn bộ phần giữa của cây cầu khổng lồ nổ tung như bị kéo đứt bởi một bàn tay vô hình. Trong khoảnh khắc kinh hoàng ấy, hơn 5.000 con người, già trẻ, binh lính, thường dân bị hút xuống dòng nước xoáy dữ dội bên dưới. Người ta kể lại rằng tiếng hét lúc ấy vang tới mức át cả tiếng đại bác từ phía quân Napoleon. Chỉ trong vài phút, một cộng đồng biến mất hoàn toàn. Dòng sông sau đó nhuộm đỏ màu máu xác, người mắc vào đá và cọc gỗ, và tàn tích của chính cây cầu đã phản bội họ. Một thảm họa khủng khiếp nhưng ít ai ngoài Tây Ban Nha biết đến vì nó bị lịch sử chiến tranh lấn át.